Máy bay Made in China lần đầu đến Việt Nam. Tàu bay thân hẹp Comac C919 rời Singapore Airshow để bay thẳng đến cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, Quảng Ninh và hạ cánh lúc 11 giờ 45 phút ngày 26 tháng 2 năm 2024. Đây là máy bay chở khách đầu tiên do Trung Quốc sản xuất và được Chủ tịch Tập Cận Bình ví như động lực cho mô hình phát triển mới của Trung Quốc. Cấu hình ghế tàu bay này tương tự các mẫu Boeing 737 MAX và A320-321 với một lối đi ở giữa và hai hàng ghế, mỗi bên 3 chiếc. Máy bay này cũng đã đưa Trung Quốc vào danh sách các nước ít ỏi có thể tự thiết kế và sản xuất máy bay, gồm Mỹ, Nga, Brazil, Canada, Anh, Pháp và Đức. Sáng ngày 27 tháng 2 năm 2024, máy bay này sẽ có màn trình diễn ở Vân Đồn, sau đó sẽ bay đi Côn Đảo, Đồng Hới, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Viêng Chăn, Lào.